vào thử thách 100 ngày sinh tồn nơi hoang dã. Chị không chỉ chế tác thành công một hệ thống bẫy săn siêu hạng được ngụy trang bằng rêu xanh mướt, mà còn đào hẳn một cái hố tử thần chôn đầy trong tre nhọn hoắt, với quyết tâm thực hiện hóa giấc mơ tự do thịt heo rừng. Về khoản ẩm thực, chị Lệ đích thực là một siêu đầu bếp. Nhìn những em sâu béo múp giàu đạm được chị chiên vàng giòn rụm trông mới hấp dẫn làm sao. Rồi lại xem chú heo rừng con bị chị tóm gọn, nhốt ngay vào biệt thự tre, mở ra viễn cảnh xây dựng cả một ngành chăn nuôi heo rừng ngay giữa chốn rừng thiêng nước độc, một kỳ tích chưa từng có. Dĩ nhiên, tự do thịt heo là điều không thể thiếu. Cứ thử tưởng tượng con heo rừng cả mấy chục ký được chị Lệ chế biến thành món thịt hun khói, ai ngửi thấy mà không mê mẩn cho được. Nhưng đỉnh của chóp phải kể đến cái bẫy trông tre chị dày công xây dựng, đặt ngay trước cửa lán trại, một công trình mà hổ báo thấy cũng phải nhỏ lệ, sư tử trông thấy cũng phải tan nát cõi lòng. Sau một thời gian lăn lộn nơi hoang dã, chị Lệ may mắn tìm được một hang động dưới vách đá để dựng nên một mái ấm tạm thời. Nhờ bức tường tre tự chế, chị đã có thể tạo ra một không gian riêng tư, an toàn cho mình. Phía sau còn có một lối thoát hiểm trong hang, phòng khi có biến cố bất ngờ. Dù đã có chỗ chui ra chui vào, các tiện nghi khác vẫn còn thiếu thốn. Thế là hôm nay, chị Lệ quyết định vào rừng đốn một mớ cây gỗ để tự đóng cho mình một cái bàn đa năng. Con dao đi rừng là trợ thủ đắc lực nhất của chị. Từng khúc gỗ được chị khéo léo lột bỏ lớp vỏ xanh bên ngoài, sau đó dùng dây leo rừng để kết chúng lại với nhau. Kỹ thuật buộc chéo đơn giản mà hiệu quả giúp cố định các thanh gỗ thành một mặt bàn vững chãi. Từng thanh được xếp ngay ngắn cạnh nhau, tạo thành một mặt bàn hoàn hảo. Chị đặt nó ngay đầu giường, vừa làm tủ đầu giường, vừa làm bàn ăn, đúng là một công đôi việc. Mỗi ngày, việc quan trọng nhất của chị Lệ là đi tìm kế sinh nhai. Chị lay cục vàng 4 chân nhưng ông Hoàng lười biếng này vẫn không thèm tỉnh giấc, thế là chị đành một mình lặn lội vào rừng sâu tìm thức ăn. Rau dại trong rừng thì không thiếu, nhưng chị Lệ lại thèm thịt, mong tìm được mấy con chuột núi hay chuột tre béo ú. Hôm nay vận may đã mỉm cười với chị, tuy không thấy chuột đâu nhưng lại đụng độ một bé na dài ngoằng. Đối với dân sinh tồn, đây quả là một món quà từ thiên nhiên. May mắn thay, em lươn cạn này không có độc, nên chị Lệ cũng mạnh dạn ra tay thu phục. Sau một hồi vật lộn, bé na cuối cùng cũng không thoát khỏi số phận bị chị đẹp tóm gọn. Tuy nhiên, trước khi lên dĩa, nó cũng kịp tặng cho chị Lệ một món quà màu đỏ. Dù không độc, chị vẫn cẩn thận tìm vài loại lá thuốc xung quanh để sơ cứu vết thương. Sau đó, chị xử lý gọn gàng con rắn, tạo ra một xiên lụi bé na hoàn hảo. Cách chế biến đơn giản và nguyên thủy nhất chính là nướng trên than hồng. Vì xiên thịt khá dài, chị Lệ đã cuộn nó thành 5 vòng quanh một que gỗ rồi đặt lên bếp lửa. Đồ ăn hoang dã cần được nướng thật kỹ để tiêu diệt hết ký sinh trùng, vì vậy chị nướng rất cẩn thận, liên tục lật trở để đảm bảo xiên thịt chín đều và vàng óng. Nhìn xiên thịt nướng vàng rượm, tỏa hương thơm phức thật không thể cưỡng lại. Khi đã chín hoàn toàn, chị Lệ háo hức gỡ nó ra khỏi que gỗ. Lúc này, xiên thịt có màu vàng óng, hương thơm ngào ngạt, vô cùng quyến rũ. Bụng đói cồn cào, chị không thể chờ đợi thêm mà bắt đầu đánh chén một cách ngon lành, tiếng nhai giòn tan không ngớt. Dĩ nhiên, dù boss có lười biếng, chị vẫn không quên chia phần cho người bạn đồng hành duy nhất của mình. Bữa tiệc xiên lụi bé na 5 vòng đã khiến cả người và cún đều thỏa mãn. Chị Lệ còn mơ mộng sau này sẽ được thưởng thức món xiên lụi 9 vòng. Sau khi ăn uống no nê, chị không nghỉ ngơi mà vác dao đi rừng, tiến thẳng vào khu rừng để thu thập một loại cây có thân thẳng như tre. Đây chính là vật liệu chị đã dùng để dựng vách cho lán trại. Tuy không cứng bằng gỗ thật và độ bền cũng kém hơn, nhưng loại cây này lại rất dễ xử lý, chỉ cần một nhát dao là đứt. Chị Lệ chặt khá nhiều để làm một cái cửa chính, bởi một căn lán có cửa thì độ an toàn sẽ tăng lên đáng kể. Chị xếp các thanh cây lại theo kích thước của cửa rồi dùng dây leo buộc chặt theo phương pháp buộc chéo quen thuộc, cẩn thận gia cố ở 3 điểm trên, giữa và dưới. Cánh cửa hoàn thành, chị mang về lắp vào khung cửa, chỉ cần buộc một bên vào cột là xong. Sau một đêm ngon giấc, hôm sau chị Lệ lại lên núi kiếm ăn. Lần này chị không gặp bé na nào cả, nhưng lại phát hiện rất nhiều dấu chân của động vật hoang dã, đặc biệt là dấu chân trông rất giống của heo rừng. Chị mừng như bắt được vàng, vì nếu tóm được một con heo rừng, chị sẽ có thịt ăn xả láng trong một thời gian ngắn. Chị quyết định hành động ngay, chặt cây làm vật liệu để dựng một cái bẫy heo. Chị dùng 2 cành cây chạc cắm ngược xuống đất, một cây non bị chặt mất ngọn và một thân cây có độ đàn hồi tốt. Chị lợi dụng sức bật của cây non bị uốn cong để tạo ra một cái bẫy thòng lọng vừa phổ biến vừa hiệu quả. Dù cũng nghĩ đến việc đào hố, nhưng ở địa hình này, việc đào một cái hố đủ lớn để bẫy heo là một công việc cực kỳ tốn sức, có khi mất cả ngày trời. Vì vậy, chị vẫn chọn bẫy thòng lọng. Địa hình ở đây khá dốc, heo rừng đi qua rất dễ dẫm phải thanh gỗ kích hoạt, bị thòng lọng siết chặt. Heo rừng rất tinh danh, nên chị Lệ còn lấy nhiều cành lá khô ngụy trang xung quanh bẫy, vừa để che đi cái cây bị uốn cong, vừa để giới hạn lối đi, ép con mồi phải bước vào khu vực nguy hiểm. Thế là cái bẫy heo đầu tiên của chị đã hoàn thành. Tuy nhiên, một cái bẫy thì tỷ lệ thành công không cao, nên chị lại tiếp tục tìm kiếm và dựng thêm một cái bẫy tương tự ở một nơi khác có dấu vết của heo rừng. Chuyến đi này tuy không kiếm được nhiều thịt, nhưng chị cũng tìm được mấy quả sung chín cây. Rửa sạch rồi ăn, vị ngọt mềm của nó giúp chị bổ sung năng lượng đáng kể.
Những ngày yên bình cứ thế trôi qua, còn việc bẫy có thành công hay không thì phải trông chờ vào vận may của chị. Sau một đêm nghỉ ngơi, sáng sớm hôm sau chị Lệ đã hăm hở lên đường, lòng đầy mong đợi được thấy heo rừng, được ăn thịt heo rừng. Với tâm trạng hồi hộp, chị tiến đến cái bẫy và rồi bất ngờ lao tới vì trên thòng lọng đang treo lủng lẳng một con heo rừng. Chị vui sướng tột độ vì con heo này cũng không nhỏ, ước chừng phải được 15 kg. Sau khi kiểm tra, chị vội vàng trói con heo lại. Chị nhận thấy con heo này có vẻ khác với heo rừng thuần chủng. Vừa vác heo về lán, chị vừa suy nghĩ tại sao nó lại hiền như vậy. Khi về đến hang, chị buộc con heo lại và đoán rằng nó có lẽ là con lai giữa heo nhà thả rông của người dân dưới núi và heo rừng, nên đã mất đi phần nào sự hoang dã. Chính vì thế, chị nảy ra ý định nuôi nó. Chỗ để làm biệt thự cho em ỉn cách lán của chị không xa, chỉ khoảng 5-6 mét. Nhưng cứ trói nó mãi cũng không phải là cách, thế là chị Lệ đi chặt mấy cây tre to về làm chuồng. Chị chẻ tre thành các thanh nan, những thanh làm cột thì được vót nhọn để dễ dàng cắm sâu xuống đất. Sau đó, chị bắt đầu đan các thanh tre ngang vào cột. Để cho đẹp, chị còn đan xen một lớp trong một lớp ngoài, tạo nên bức tường chuồng có hoa văn xanh trắng xen kẽ. Vì con heo còn nhỏ, chị chỉ làm một cái chuồng vuông vức mỗi chiều khoảng 1,5 mét, đủ cho nó hoạt động thoải mái. Sau 2 tiếng đồng hồ hì hục, cái chuồng heo đã hoàn thành. Chị Lệ bước vào trong, cởi trói cho con heo lai. Thấy chị không có ý định làm hại mình, chú heo con cũng ngoan ngoãn. Chứ nếu không ngoan, có lẽ tối nay nó đã thành món heo quay rồi. Để nuôi lớn con heo, thậm chí còn có ý định tìm bạn đời cho nó để phát triển sự nghiệp chăn nuôi, chị phải cho nó ăn uống đầy đủ. Lần này chị chơi lớn, đào cả mấy củ sắn mà bình thường chị rất ít khi dùng tới, vì đó là lương thực dự trữ của chị. Lương thực khô rất khó bảo quản nơi hoang dã, nhưng sắn trồng dưới đất thì cứ để nó lớn tự nhiên. Vậy mà lần này, chị đào một lúc 3 củ, quả là rất hào phóng. Chị mang sắn về, dùng dao gọt sạch lớp vỏ đất bên ngoài rồi vào chuồng, bổ xoành xoạch thành từng lát mỏng. Thấy chị cầm dao, chú heo sợ co rúm lại, nếu không phải chị bế nó lại gần đống thức ăn, chắc nó đã nghĩ mình sắp bị hóa kiếp. Cuối cùng, nhìn thấy sơn hào hải vị trước mắt, chú heo đã gạt bỏ cảnh giác, bắt đầu ăn một cách ngon lành. Có lẽ nó nghĩ đây là bữa ăn cuối cùng, nên phải ăn cho đã đời để không làm một con ma đói. Số sắn còn lại chị Lệ để dành cho heo, còn bữa ăn tối nay của chị thì phải đi tìm. Đêm xuống, chị Lệ cầm dao đi dọc bờ suối để xiên cá. Bắt cá đêm đúng là dễ hơn hẳn, con cá nào bị chị phát hiện thì khó mà chạy thoát, đều bị một nhát dao của chị xuyên qua. Nhìn con nào con nấy cũng to béo, chị xiên tất cả vào một sợi dây leo. Dù nước suối khá sâu, nhưng con mồi nào đã lọt vào mắt xanh của chị thì khó mà thoát khỏi lưỡi dao thần sầu, đúng là xiên phát nào trúng phát đó, đích thị là cao thủ bắt cá. Cuối cùng, chị Lệ trở về với một sâu cá đầy ắp, khoảng 5-6 con. Tuy nhiên, đi đêm cũng đầy dẫy hiểm nguy. Lần này, chị đã chạm trán một con cá sấu khổng lồ. Con cá sấu này to đến nỗi chị Lệ sợ xanh mặt, ngay lập tức hóa thân thành Usain Bolt, co giò chạy bán sống bán chết. Không phải chị không thèm thịt cá sấu, mà vì nó quá to, lại gặp vào ban đêm, chỉ với một con dao, chị biết mình khó lòng hạ gục nó, có khi còn tự rước họa vào thân. Hiện tại thức ăn cũng chưa thiếu thốn, nên chị quyết định không mạo hiểm, để sau này nếu thiếu đồ ăn sẽ tính kế đặt bẫy nó sau. Còn bữa tối hôm nay, chị nấu một nồi canh cá đơn giản với nước suối, ăn thanh đạm để thưởng thức vị ngọt tự nhiên của cá, khác với những món nướng thường ngày. Lần này, chị Lệ hái được rất nhiều măng tre. Trông thì nhiều vậy thôi, nhưng sau khi bóc hết lớp vỏ ngoài, phần ăn được cũng chỉ còn một nửa. Măng tươi ăn trực tiếp sẽ có vị đắng, nên phải luộc qua nước sôi một lúc để loại bỏ bớt vị đắng. Số măng ăn không hết, chị có thể xiên vào que rồi hun trên bếp than thành măng khô, một cách bảo quản thực phẩm rất hay ở nơi hoang dã. Kỳ trước, chị Lệ bắt được khá nhiều cá suối, đủ cho chị một bữa no nê. Nhưng sau vài lần đánh bắt, cá ở khu vực này đã ít đi nhiều, buộc chị phải chuyển từ kế hoạch bắt cá đêm sang mò ốc. Ốc tuy nhỏ nhưng cũng là thịt. Chị luộc chúng thật kỹ rồi kiên nhẫn ngồi khêu từng con, cuối cùng cũng có một bữa ốc thịnh soạn. Khi nguồn thực phẩm xung quanh nơi ở cũ trở nên cạn kiệt, những ngày tiếp theo, chị Lệ quyết định dắt theo con heo, dọn khỏi nơi ở cũ. Đến một khu vực mới, chị dựng một cái lán tạm tựa lưng vào vách đá. Chị làm đơn giản vì nghĩ rằng có thể sẽ phải di chuyển tiếp. Dù lán tạm bợ, chị vẫn không quên đóng một cái bàn, món đồ nội thất duy nhất trong nhà. Dĩ nhiên, tài sản quý giá nhất của chị lúc này là chú heo con, nên nó phải được mang theo. Suốt thời gian qua, chị nhốt nó trong một cái lồng nhỏ, cho ăn uống đầy đủ, nên nó cũng ngoan ngoãn hơn nhiều. Ở đây có lẽ sướng hơn là phải tự đi kiếm ăn ngoài kia, lại còn có nguy cơ bị thú dữ xơi tái. Sau khi dựng xong lán, chị buộc con heo ngay bên cạnh nhà và kiếm cho nó một đống rau xanh. Nuôi nó một thời gian, chị cũng không còn lo nó cắn đứt dây bỏ trốn, vì có vẻ nó đã được thuần hóa. Hiện tại, mối quan tâm hàng đầu của chị là tìm thức ăn cho chính mình. Trong những ngày dựng lán, chị phát hiện dấu vết của một con thú lớn. Thế là chị đi chặt một đống cọc gỗ, vót nhọn đầu để làm một cái bẫy săn cỡ lớn. Những cây trông gỗ này là vũ khí chính, còn thân của nó là một khúc thân cây chuối to. Chị cắm đầy trông nhọn lên khúc chuối. Với chiều dài 1,5 mét, diện tích sát thương của cái bẫy này không hề nhỏ.
cộng thêm trọng lượng đáng kể của thân chuối, nếu nó rơi trúng con mồi, gần như chắc chắn sẽ hạ gục đối thủ ngay lập tức. Sau khi cắm chi chít trông lên thân chuối, chị Lệ buộc dây leo chắc chắn ở hai đầu và hai bên, chuẩn bị treo nó lên. Việc này không hề dễ dàng vì cái bẫy rất nặng. Sau một hồi vật lộn, cuối cùng chị cũng treo được nó lên, tạm thời buộc vào một cây tre để cố định. Tiếp theo, chị phải chôn bộ phận kích hoạt xuống đất, rồi mới tháo dây, bộ đầu dây còn lại vào một thanh gỗ và gài nó vào một cái chạc cây cắm ngược dưới đất. Dĩ nhiên, phải thử xem cái bẫy hoạt động có ngon không. Phải công nhận, cái bẫy tự chế này của chị Lệ hoạt động cực kỳ hiệu quả, không chỉ nhạy mà lực sát thương cũng khủng khiếp, đến nỗi chị phải rất vất vả mới nhổ được nó lên khỏi mặt đất. Chị lại mất thêm thời gian để cài đặt lại cái bẫy, lần này còn lắp thêm 3 thanh gỗ kích hoạt và dùng lá khô ngụy trang kỹ lưỡng. Còn về bữa ăn tối nay, chị Lệ cũng đã có cách giải quyết. Ở khu vực mới này có rất nhiều cua đá, con nào con nấy to vật vã, chị đương nhiên không thể bỏ qua. Ngoài ra còn có cả ốc sên lớn, chị bắt được gần đầy một túi. Chị cho ốc vào nồi luộc kỹ, sau đó dùng que tre khêu ra những miếng thịt ốc béo ngậy. Thịt ốc sau khi khêu ra cần được chiên lại một lần nữa, vừa để diệt khuẩn, vừa để món ăn thơm ngon hơn. Chẳng mấy chốc, đĩa thịt ốc chiên vàng rượng đã sẵn sàng, ăn vào vừa thơm vừa dai, khiến chị Lệ vô cùng mãn nguyện. Sáng hôm sau, chị Lệ liền đi kiểm tra cái bẫy trông. Thấy bẫy đã sập, chị vô cùng mừng rỡ, nhưng nhìn kỹ lại thì không thấy bóng dáng con mồi lớn nào. Sau khi cẩn thận rời cái bẫy ra, chị phát hiện bên dưới là một con chuột núi to tướng đã nát bét. Chị Lệ cũng phải cảm thán rằng cái bẫy của mình quá nhạy, đến cả chuột cũng kích hoạt được. Mất một lúc lâu, chị không chỉ cài đặt lại bẫy mà còn điều chỉnh cho nó bớt nhạy đi. Chị còn chặt thêm lá cây để ngụy trang hai bên, dẫn dụ con mồi đi vào giữa. Trở về lán, trên đường đi chị còn hái thêm vài loại lá có thể dùng làm gia vị. Chị cho chúng vào nồi cùng với con chuột núi đã làm sạch để hầm. Chẳng mấy chốc, mùi thơm của gia vị quyện với mùi thịt chuột lan tỏa, thơm nước mũi. Bụng đói meo từ sáng, chị liền bắt đầu đánh chén. Bữa ăn này có thể nói là bữa thịnh soạn nhất của chị từ khi chuyển đến nơi ở mới, còn ngon hơn cả bữa ốc sên hôm trước. Tiếc là ngày hôm sau, cái bẫy của chị không có thu hoạch gì. Chị hiểu rằng để bắt được thú lớn trong thời gian ngắn là điều rất khó. Với việc mỗi ngày đều có 1-2 bữa ăn, chị đương nhiên sẽ không hóa kiếp con heo mình đang nuôi. Vì vậy, chị quyết định chuyển mục tiêu sang các loài động vật nhỏ hơn như chuột núi, vì món chuột hầm hôm qua thực sự đã để lại ấn tượng sâu sắc. Chị còn phát hiện dưới đất có vỏ các loại hạt bị chuột gặm. Điều này làm chị rất vui. Ngay lập tức, chị vác dao đi đốn một cây tre già và lấy đoạn thân tốt nhất. Tuy nhiên, vừa về đến lán, chị đã điếng người. Con heo mà chị tưởng đã thuần hóa lại cắn đứt dây và bỏ trốn. Chị tức sôi máu, vội vàng lần theo dấu vết để tìm lại nó, dù gì đó cũng là 20 mấy ký thịt, đủ cho chị ăn cả tuần. Nhưng heo rừng một khi đã chạy thoát thì làm sao dễ tìm lại được. May mắn là chị Lệ có tâm lý khá vững, dù rất buồn nhưng chị vẫn quay về lán. Dự định ban đầu là dùng tre làm bẫy chuột, nhưng giờ chị đã có ý tưởng mới, chị sẽ làm một cây nỏ để đi săn con heo trốn thoát. Chị Lệ bắt đầu khoét một lỗ xuyên qua một đoạn tre, sau đó khắc một cái rãnh để lắp cánh nỏ. Tiếp theo, chị chẻ một thanh tre khác làm cánh nỏ, bộ phận tạo lực chính. Chị cắm chắc nó vào lỗ đã khoét, cuối cùng dùng vỏ cây làm dây cung, buộc chặt vào hai đầu. Tay nghề làm nỏ của chị Lệ phải nói là rất cừ, chưa đầy nửa tiếng đã cơ bản hoàn thành, đặc biệt là bộ phận cò nỏ làm từ một miếng tre khoét lỗ trông rất hiệu quả. Có nỏ thì phải có tên, vật liệu làm tên vẫn là tre. Thân tre vốn đã thẳng, chỉ cần gọt giũa cho nhẵn, vót nhọn đầu, sau đó chẻ đuôi ra, gài lá cọ khô vào rồi buộc chặt lại là xong. Công việc này đối với chị Lệ quá đơn giản, chưa đầy nửa tiếng chị đã làm được 7-8 mũi tên. Về hiệu quả của cây nỏ và tài bắn của chị thì phải để thực tế chứng minh. Phải công nhận, nỏ của chị Lệ có sức sát thương rất tốt và tài bắn của chị cũng rất đáng gờm, không một phát nào trượt. Với vũ khí mới này, chị Lệ tự tin vác nỏ vào rừng. Nếu gặp lại con heo trốn thoát, lần này chị sẽ không nương tay nữa, ai bảo nó dám lừa dối tình cảm của chị. Nhưng con heo trốn thoát có lẽ đã tìm chỗ nấp kỹ, còn kẻ xui xẻo lại là một con sóc. Thấy sóc, chị Lệ liền đứng dưới gốc cây dương nỏ, chuẩn bị tiễn nó lên đường. Vút một tiếng, cò nỏ được bóp, con sóc trên cây liền rơi xuống. Chị Lệ nhanh chóng chạy đến nhặt chiến lợi phẩm. Bữa ăn tối nay xem ra đã có thịt. Tiếc là sau đó chị tìm kiếm rất lâu trong rừng mà vẫn không thấy bóng dáng con heo đâu. Cuối cùng, chị đành phải mang con sóc quay về lán, vì cả ngày hôm nay chị chưa có gì vào bụng. Chị nhóm lửa, hơ con sóc trên lửa để làm lông. Sau khoảng 10 phút, chị đã làm sạch lông con sóc, trông khá ngon mắt. Cuối cùng, sau khi làm sạch nội tạng, chị chọn cách cắt khúc và chiên giòn. Thịt sóc vàng ươm, tỏa mùi thơm hấp dẫn. Chị Lệ cuối cùng cũng được thưởng thức bữa thịt ngon lành, cảm thấy vô cùng thỏa mãn, có lẽ đã tạm quên đi chuyện con heo bỏ trốn. Nhưng cũng không cần quá lo lắng, con heo còn nhỏ, chắc cũng không chạy đi đâu xa, biết đâu sau này lại bị chị Lệ tóm được. Chỉ không biết lúc đó nó sẽ bị chế biến thành món gì thôi. Vì bị con heo lừa dối, chị Lệ cảm thấy rất bực bội. Dù gì chị cũng đã bỏ ra không ít thức ăn để nuôi nó hơn nửa tháng, tưởng đã thuần hóa được rồi, ai ngờ nó lại bỏ đi. Mấy ngày nay,
chị đã lùng sục khắp các khu rừng gần đó. May mắn thay, chị cuối cùng cũng tìm thấy nhiều dấu vết của heo rừng, từ dấu chân đến thức ăn thừa. Lần này, chị đã nắm được cơ hội, không cần biết có phải là con heo bỏ trốn hay không, chị cứ thế dùng một cây gậy vót nhọn đào đất, chuẩn bị làm một cái hố bẫy để bắt heo. Đất ở đây khá tơi xốp, nên dù chỉ dùng gậy gỗ, chị đào cũng không quá vất vả. Nhưng để bẫy được heo, hố phải đủ sâu. Chị Lệ đã dành rất nhiều thời gian để đào, cuối cùng cũng được một cái hố sâu hơn 1 mét. Tuy nhiên, độ sâu này đối với một con heo nhỏ cũng khó mà giữ chân nó được, huống chi là heo lớn. Vì vậy, chị Lệ cần phải thêm vào hố một vài thứ để có thể trực tiếp hạ gục con mồi. Trong rừng, phổ biến nhất là dùng tre hoặc gỗ làm chông. Xung quanh đây có rất nhiều tre, nên chị quyết định chặt tre để làm. Chị Lệ chặt những cây tre to thành từng đoạn dài khoảng 1 thước, sau đó chẻ chúng ra thành các thanh tre. Cuối cùng, chị dùng dao vót nhọn 2 đầu thanh tre. Để dễ cắm xuống đáy hố, các cây chông tre cần được vót nhọn cả 2 đầu. Cứ như vậy, chị đã có một cây chông tre sắc bén. Sau một hồi miệt mài, chị đã chuẩn bị được một lượng lớn chông tre, sau đó xuống hố và bắt đầu cắm chúng xuống đáy, mỗi cây cách nhau khoảng 10 cm. Với khoảng cách này, dù là heo con rơi xuống cũng không thể tránh được. Đáy hố sau khi hoàn thành trông thật đáng sợ, đúng là hổ thấy cũng phải khóc, sư tử gặp cũng phải rụng tim. Sau đó, chị Lệ thu thập rất nhiều lá cọ, phủ lên miệng hố và rải thêm một lớp lá khô để ngụy trang. Nhìn qua, khó mà nhận ra có một cái bẫy chết người ở đó. Sau khi làm xong bẫy, bữa ăn tối nay vẫn chưa có gì. Chị lại đi tìm xung quanh và bất ngờ phát hiện một khúc gỗ mục mọc đầy nấm trắng. Nhìn những cây nấm chi chít trông thật đẹp, màu sắc và hình dáng có phần giống ngân nhĩ nhưng nhỏ hơn nhiều. Chị Lệ hái được một mớ nấm rồi mới rời đi. Trên đường về, chị lại phát hiện vỏ quả dại bị chuột hoặc sóc ăn. Có lẽ là sóc, vì đó là quả cây. Nhớ đến món thịt sóc hảo hạng mấy hôm trước, chị Lệ lại hào hứng, lắp tên vào nỏ rồi vào rừng tìm kiếm. Vận may của chị hôm nay rất tốt, quả nhiên đã phát hiện ra một con sóc. Chị giương nỏ, bắn một phát, con sóc liền lĩnh cơm hộp. Xuống nhặt chiến lợi phẩm, chị Lệ vội vã quay về lán, vì hôm nay chị đã đói lả, vừa đào hố vừa chặt tre, thể lực tiêu hao rất nhiều. Lúc này, mong muốn lớn nhất của chị là được ăn một bữa thịnh soạn. Sau khi thui và làm sạch lông, chị cho thịt sóc đã cắt khúc vào nồi hầm. Nước hầm sôi một lúc, thịt sóc đã mềm, chị liền cho mớ nấm đã hái vào. Cuối cùng, một nồi sóc hầm nấm đã hoàn thành. Ăn vào thơm ngon như món gà hầm nấm, khiến chị Lệ cảm thấy vô cùng thỏa mãn. Sau một bữa ăn no nê và một đêm ngon giấc, hôm sau chị Lệ liền đi kiểm tra cái hố bẫy. Dù biết khả năng bắt được heo không cao, nhưng vẫn phải đi xem. Tuy nhiên, khi đến nơi, chị đã vô cùng ngạc nhiên. Chị vội vàng gạt lớp ngụy trang ra và kéo từ dưới hố lên một con heo rừng. Con heo này trông khá to, vóc dáng rất giống con heo đã bỏ trốn, khiến chị Lệ mừng rỡ không thôi. Chị liền vác heo về. Việc làm lông và mổ heo đối với chị Lệ đã quá quen thuộc. Sau khi xử lý xong, con heo trông vẫn rất hấp dẫn, nặng khoảng 10 kg thịt dòng. Một mình chị không thể ăn hết ngay được, nên chị đã dùng dao cắt thịt ra thành 5-6 miếng. Phần thịt đùi sẽ là bữa ăn tối nay của chị. Chị cắt nhỏ rồi cho vào nồi nấu. Những phần thịt còn lại, chị dùng tre buộc lại để treo lên hun khói. Sau một hồi, chị đã buộc xong tất cả các miếng thịt và treo chúng lên một thanh gỗ cạnh bếp lửa để từ từ hun khói. Thịt hun khói có thể bảo quản được lâu hơn. Trong khi đó, nồi thịt đùi hầm trên bếp lửa cũng ngày càng thơm. Cuối cùng, thịt đã chín, chị Lệ dùng đôi đũa tre tự chế, bắt đầu thưởng thức một cách ngon lành. Phải nói rằng ở nơi hoang dã, thịt heo là món ngon nhất, vừa giàu đạm lại nhiều chất béo, thứ mà người sinh tồn khó kiếm nhất. Đã vậy, thịt heo còn rất ngon, nên ai cũng mê. Sau bữa thịt heo no nê, chị Lệ vẫn phải để mắt đến những miếng thịt đang hun khói, vì hun càng kỹ thì bảo quản càng được lâu và cũng ngon hơn. Mấy ngày nay có thịt heo, chị không phải lo lắng về thức ăn nữa. Cái lán trước đây quá đơn sơ, nên chị quyết định tháo dỡ nó và đi chặt rất nhiều tre lớn để xây lại. Sau khi đo đạc, chị cắt tre thành các đoạn có chiều dài phù hợp rồi chẻ ra thành nhiều thanh. Trước khi xây dựng, chị lót đá xuống nền, sau đó trải một lớp tre lên trên, trông như chị đang làm cho mình một cái giường tre. Về phần vách, chị chôn 2 cây gỗ làm cột trụ, sau đó buộc 2 thanh ngang ở trên và dưới, gài vào khe đá. Việc còn lại là xếp các thanh tre lên khung và dùng dây leo buộc lại, tạo thành một bức vách tre hoàn chỉnh. Phía gần vách đá, chị điều chỉnh độ dài của các thanh tre cho phù hợp với không gian. Bức vách còn lại cũng được xây dựng tương tự, đối với chị không có gì khó khăn. Chưa đầy nửa tiếng, 2 bên vách đã hoàn thành. Phía trước, chị tạm thời chưa làm tường mà vội vàng trải chiếu lên giường, sau đó mang thịt hun khói ra cạnh bếp lửa để tiếp tục hun. Thịt heo của chị giờ chỉ còn 4 miếng, một cái đầu, 2 cái chân và một ít sườn, không còn nhiều nữa. Vì vậy, chị vẫn phải thỉnh thoảng ra ngoài tìm thức ăn, không thể ngồi ăn mãi được. Một lần ra ngoài, chị đã làm một việc tốt lớn khi phát hiện một người thợ săn bị cây đổ đè lên. Chị Lệ đã phải dùng rất nhiều sức mới rời được khúc gỗ lớn, cứu người đàn ông. May mắn là dù bị cây đè, xương của anh ta không bị thương nặng, nhưng đi lại vẫn còn khó khăn. Cuối cùng, chị Lệ đã dìu anh ta về lán của mình.
Chị tốt bụng không chỉ cho anh ta nước uống mà còn lấy một cái chân giò heo còn lại ra, chặt thành miếng để nấu một bữa thịnh soạn đại anh. Lúc này trời đang mưa, chân anh ta lại bị thương, không thể đi được. Chị Lệ cũng không nỡ bỏ mặc anh ta. Nồi thịt heo sau khi nấu xong trông rất hấp dẫn. Người đàn ông vừa đói vừa bị thương đã ăn một cách ngon lành. Tuy nhiên, chị Lệ cũng khá liều lĩnh, nếu gặp phải người xấu thì sẽ rất nguy hiểm. Con chó của chị thì cảnh giác hơn nhiều, dù người đàn ông cho xương nó cũng không ăn, sợ bị bỏ thuốc. May mắn là cuối cùng trời cũng tạnh, người đàn ông rất cảm kích chị Lệ, sau đó chống gậy, cà nhắc đi xuống núi. Những ngày sau đó, chị Lệ tiếp tục hoàn thiện căn lán của mình. Trước đây trong lán có một cái bàn, ăn uống khá tiện lợi. Lần này, chị lại dùng gỗ làm khung, sau đó dùng cành cây xanh đan thành một cái bàn. Tuy nhiên, cái bàn lần này có chút khác biệt. Ngoài mặt bàn, chị còn dùng dây leo và cành cây đan kín ba mặt dưới của bàn, trông như một cái giỏ tre lớn, rất độc đáo. Có lẽ không gian bên dưới có thể dùng làm ổ cho chó. Phía trước lán vẫn chưa có tường, nghĩ đến con báo đã thấy trước đây, để an toàn, chị quyết định làm thêm hàng rào phòng thủ. Chị vót nhọn hai đầu rất nhiều thanh tre dài khoảng nửa mét để làm hệ thống phòng thủ. Những cây trông tre này được chị cắm dày đặc cách nhau khoảng 10 cm trước lán, tạo thành một hàng rào phòng thủ vững chắc, trông khá đáng sợ. Mấy ngày nay, thịt heo của chị cũng đã ăn hết. Vì vậy, tìm kiếm thức ăn lại là công việc bắt buộc hàng ngày. Đối với người sinh tồn, tìm kiếm thức ăn trong những cây gỗ mục là một kỹ năng cơ bản. Chị Lệ phát hiện một cây cọ mục và dùng dao tìm kiếm bên trong. Ở đó có một loại ấu trùng bọ cánh cứng giàu protein, được xem là viên năng lượng của giới hoang dã, một món đồ hiếm thấy. Quan trọng là số lượng không ít, chị tìm thấy cả một ổ lớn, mừng rỡ vội vàng cho chúng vào ống tre. Sau đó chị tiếp tục bới gỗ mục để bắt thêm. Cuối cùng, chị thu hoạch được rất nhiều, đổ ra chắc cũng phải 20-30 con. Cách chế biến của chị Lệ cũng rất đơn giản, chiên giòn. Những con côn trùng sau khi chiên trông rất hấp dẫn, ăn vào thì giòn tan, thơm ngon, khiến chị Lệ cảm thấy vô cùng sung sướng. Ngày mới lại đến, thịt heo của chị Lệ đã ăn sạch sành xanh không còn một mẩu xương. Vì vậy, việc tìm kiếm thức ăn lại trở thành nhiệm vụ quan trọng nhất. Đã nghiện thịt, chị Lệ đương nhiên muốn tiếp tục ăn thịt, và mục tiêu của chị lần này là những con chuột núi thích sống ở khu vực nhiều đá. Làm bẫy chuột núi không khó, chủ yếu là dùng đá và gỗ, vật liệu rất dễ kiếm. Chỉ cần một thanh gỗ được khoét hình móng ngựa và một thanh khác được vót dẹt đầu. Chị nhấc một tảng đá phẳng lên, sau đó gài thanh gỗ dẹt vào thanh gỗ hình móng ngựa, phía dưới gài thêm một thanh gỗ kích hoạt để giữ thăng bằng. Khi có con vật đi qua bên dưới, nó sẽ chạm vào thanh kích hoạt, làm mất thăng bằng, tảng đá sẽ rơi xuống và hạ gục nó. Chị Lệ đã làm vài bộ bẫy như vậy, và để tăng khả năng thành công, chị còn xếp cành cây hai bên để dẫn dụ con mồi đi vào dưới tảng đá. Việc còn lại là chờ đợi vận may. Sau khi đặt bẫy xong, theo nguyên tắc không đi về tay không, chị Lệ lại hái thêm một ít măng. Măng không có gia vị ăn cũng bình thường, nhưng đối với người sinh tồn thì vẫn là một loại thực phẩm tốt. Chị mang về lán, bóc bỏ lớp vỏ già, chỉ giữ lại phần non nhất bên trong. Một cây măng dài nửa mét, sau khi xử lý chỉ còn lại một mẩu nhỏ. Măng ăn trực tiếp sẽ có vị đắng do chứa axit oxalic, nên cách tốt nhất là luộc qua để loại bỏ bớt vị đắng. Măng chứa nhiều vitamin và chất xơ, rất tốt cho người sinh tồn. Sau khi ăn vài miếng măng, chị Lệ thoải mái nằm trên giường nghỉ ngơi. Sau một giấc ngủ ngon, đã đến lúc đi kiểm tra bẫy, vì nó quyết định tối nay chị có được ăn thịt hay không. Đến cái bẫy đầu tiên, chị Lệ vội vàng lao tới vì bẫy đã sập. Nhấc tảng đá lên, bên dưới là một con chuột núi siêu to khổng lồ, khiến chị Lệ mừng rỡ. Sau khi lấy chiến lợi phẩm, chị không quên cài lại bẫy. Đến cái bẫy tiếp theo, chị lại một phen mừng hụt, vì bẫy sập nhưng không có con mồi nào bên dưới, rõ ràng chị đã gặp phải một kẻ tinh danh. Những cái bẫy còn lại đều không có gì. Chị Lệ đành xách con chuột núi duy nhất quay về lán. Chị nhóm lửa, bắt đầu thui lông chuột, một công việc đã quá quen thuộc. Chẳng mấy chốc, con chuột đã được làm sạch. Sau khi mổ bụng và cắt khúc, chị cho vào nồi hầm cùng với số măng còn lại từ sáng. Nhìn nồi hầm thôi cũng đã thấy thèm, chắc chắn sẽ rất ngon. Tuy nhiên, khi chị Lệ đang chờ thức ăn chín, người đàn ông tự xưng là thợ săn lại xuất hiện. Lần này anh ta mặt dày muốn ăn cùng chị, nói rằng mấy hôm nay đi săn xui xẻo, không được gì. Nói rồi anh ta còn đưa tay sờ con chó của chị. Lần trước chị cứu anh ta, còn cho ăn cả một cái chân giò heo, vì lúc đó anh ta bị thương. Không ngờ lần này anh ta còn dám đến ăn thịt chuột của chị. Chẳng mấy chốc, nồi thịt ít ỏi đã bị ăn sạch. Chỉ trách chị Lệ quá xinh đẹp và tốt bụng. Sau đó, chị gọi chó của mình thì không thấy nó đâu. Chị bắt đầu lo lắng, vì cả hai lần gặp, người đàn ông này đều tỏ ra rất chú ý đến con chó của chị. Quả nhiên, chị đuổi theo và phát hiện anh ta đang dắt con chó của chị bỏ đi. Thấy chị Lệ đuổi kịp, anh ta đành bỏ con chó lại và chạy thoát. Phải nói là con chó vàng này khá may mắn, nếu chị Lệ phát hiện muộn vài phút, có lẽ đã không thể đuổi kịp. Hậu quả sau đó thật khó mà tưởng tượng. Vụ việc lần này có vẻ đã làm con chó sợ hãi, đến cả món xương yêu thích nó cũng không thèm ngó tới. Tình hình của con chó không khá hơn trong 2 ngày sau đó, khiến chị Lệ càng lo lắng người đàn ông sẽ quay lại. Vì vậy, chị quyết định tích trữ một ít thức ăn để có thể yên tâm dọn đi nơi khác,
tránh xa kẻ lạ mặt. Đêm đến, chị Lệ bắt đầu công việc bắt ếch. Bắt ếch đêm khá dễ, vì chúng phản ứng chậm hơn và cũng ra ngoài kiếm ăn nhiều hơn. Chị bắt được khá nhiều và xiên chúng vào một sợi dây leo. Cuối cùng, tất cả số ếch đều được chị làm sạch để về nhà có thể nấu nướng ngay. Nhưng khi về đến nơi đã là nửa đêm, chị Lệ đành ôm chó đi ngủ trước, đợi sáng mai xử lý sau. Sau một giấc ngủ ngắn, sáng sớm chị Lệ đã dậy nhóm lửa. Chị quen thuộc bắc chảo lên, cho dầu vào và bắt đầu chiên những con ếch đã làm sạch. Nhìn số lượng ếch cũng không ít, số ếch thừa ra chính là lương thực dự trữ của chị. Chị đặt chúng lên một cái vỉ lớn, dùng lửa nhỏ hun khói để làm khô. Trong lúc chờ ếch chiên chín, chị lại đặt những con ếch trên vỉ xuống bếp than bên dưới để chúng nhanh khô hơn. Tiếp theo là màn mukbang của chị Lệ. Những con ếch chiên vàng giòn, thơm nức, ăn vào thì vỏ ngoài giòn tan nhưng thịt bên trong lại mềm ngọt, khiến chị Lệ ăn không ngớt lời khen. Ngay cả con chó đang buồn bã cũng không thể cưỡng lại mà ăn vài miếng. Còn mẻ ếch khô thì phải rất cẩn thận, lửa to quá sẽ làm chúng bị cháy khét. Cuối cùng, sau vài tiếng hun lửa nhỏ, mẻ ếch khô đã hoàn thành, có thể bảo quản được 3 năm ngày, đủ cho chị Lệ chuyển đi nơi khác và xây dựng một căn lán mới. Sau khi thu dọn nỏ và dao, dắt theo chó, chị Lệ lên đường theo hướng đã chọn. Sau khi đi bộ 3-4 tiếng đồng hồ, chị đến một khu vực hẻo lánh. Lần này, chị vẫn chọn một nơi dưới vách đá để xây lán, vì tựa lưng vào núi tạo cảm giác an toàn. Chị thành thạo dùng dao phát quang cây cỏ xung quanh, sau đó dùng gậy nhọn xới lớp đất mùn tơi xốp, tạo ra một mặt bằng phẳng để xây lán. Lần này, chị không định làm một cái lán tạm bợ như trước mà dự định chặt tre làm một ngôi nhà tre đúng nghĩa, vì gần đó có một rừng tre lớn, rất tiện để lấy vật liệu. Mất khá nhiều thời gian, chị mới chặt đủ tre, sau đó bắt đầu đo đạc và cắt tre theo kích thước của ngôi nhà. Sau khi cắt được một lượng lớn ống tre, chị dùng chúng để vẽ ra móng nhà trên mặt đất, sau đó dùng các thanh tre nhỏ cố định chúng lại để tiện cho việc xây dựng các bức tường. Nền nhà cũng được lát bằng tre, vừa sạch sẽ lại vừa cách ẩm hiệu quả. Để xây tường, chị Lệ áp dụng phương pháp gài các thanh tre vào nhau. Chị khoét các rãnh ở các điểm giao nhau để có thể xếp chồng chúng lên một cách vững chắc. Công việc này không khó, chỉ đòi hỏi sự tỉ mỉ và kiên nhẫn, điều mà chị Lệ không thiếu. Chị cứ lặp đi lặp lại công việc xếp tre dài, xếp tre ngắn, cắt tre. Ngôi nhà tre cũng dần cao lên theo công sức của chị. Trong quá trình đó, chị phải chú ý chừa ra một khoảng trống làm cửa, thỉnh thoảng phải cưa bỏ những đoạn tre thừa. Cuối cùng, các bức tường cao khoảng 1,45 m, đủ cho chị đứng thẳng thoải mái. Về phần mái, chị vẫn dùng tre. Chị làm một khung mái hình tam giác, sau đó chẻ đôi các ống tre, đục thông các mắt tre. Khi lợp mái, chị đặt chúng ngửa lên để nước mưa có thể chảy xuống. Ở mỗi điểm nối giữa hai ống tre ngửa, chị lại úp một ống tre khác lên. Nước mưa sẽ từ lớp tre trên chảy xuống lớp tre dưới rồi thoát ra ngoài. Cứ như vậy, ngôi nhà tre giữa núi của chị Lệ đã hoàn thành, trông rất đẹp mắt. Dù chỉ được xếp chồng lên nhau, độ vững chắc không cao, nhưng ở trong núi ít khi có gió lớn nên cũng không lo bị sập. Nhìn chung, chị Lệ rất hài lòng với mái ấm mới của mình. Sau một ngày dài vừa di chuyển vừa xây nhà, người chị đã ướt đẫm mồ hôi. Lúc này, chị không thể chờ đợi thêm mà đi ngay ra con sông gần đó, bắt đầu màn tiên nữ tắm sông. Đây cũng là một trong những lý do chị chọn xây lán ở đây, vì rất tiện lấy nước. Sau khi tắm rửa sạch sẽ và giặt giũ quần áo, chị cảm thấy nơi này tốt hơn nơi cũ rất nhiều. Về bữa ăn tối nay, chị vẫn còn khá nhiều ếch khô. Chị cho chúng vào chảo dầu chiên lại. Sau một ngày làm việc mệt mỏi, cuối cùng chị cũng được ngồi xuống thưởng thức bữa ăn ngon. Cơn mệt mỏi dường như tan biến khi được tắm mát và ăn ngon, thật là một cảm giác tuyệt vời. Sau một đêm ngon giấc, chị Lệ lại bắt đầu công việc tìm kiếm thức ăn. Lần này, chị bất ngờ phát hiện dấu vết của một con thú lớn ngay gần đó. Thế là chị lại hành nghề cũ, vác gậy vót nhọn ra đào đất. Lần này, chị vẫn định làm một cái hố bẫy có trông, chắc lại thèm thịt rồi. Tuy nhiên, đất ở đây có vẻ cứng hơn nơi trước, khiến việc đào của chị khó khăn hơn nhiều. Mới đào chưa đầy 10 phút, chị đã mồ hôi nhễ nhại, lo rằng sẽ không đào được đến độ sâu lý tưởng. Nhưng đã bắt đầu rồi thì không thể bỏ cuộc. Chị nghĩ rằng có thể thay đổi cách đặt bẫy. Quả nhiên, đất ở đây rất cứng, đào gần 2 tiếng mới được một cái hố vuông 1 mét sâu khoảng 60 cm. Với tốc độ này, khó mà đào sâu được đến 1,5 mét như chị mong muốn. Vì vậy, chị quyết định thay đổi cách đặt trông. Khi đào đến độ sâu 70 cm, chị bỏ cuộc và đi chặt tre. Chị cũng cần thêm gậy gỗ để làm khung cho dàn trông treo bên trên. Sau khi thu thập đủ vật liệu, chị quay lại bên hố bẫy. Chị dùng gậy gỗ đo chiều dài của hố, sau đó cắt các thanh gỗ nhỏ theo kích thước đó. Còn tre thì đơn giản hơn, chị cắt thành từng lóng, sau đó chẻ ra, mỗi lóng được một cặp trông tre hình chữ U sắc nhọn. Với độ sắc và chiều dài này, dù da heo có dày, chỉ cần lực va đập đủ mạnh, con heo cả trăm ký cũng phải bỏ mạng. Chị buộc các thanh gỗ lại thành một cái khung vuông, 4 thanh ngang 5 thanh dọc. Trên khung có rất nhiều vị trí để gài các cây trông tre hình chữ U. Chị gài tạm chúng vào rồi buộc chặt lại. Tổng cộng chị đã buộc 20 cặp trông tre, tức là 40 mũi nhọn, lên khung gỗ, diện tích sát thương rất rộng. Mất hơn 1 tiếng, chị mới hoàn thành phần khung trông. Tiếp theo là buộc dây leo vào để treo nó lên, tạo thành một cái bẫy sập.
Vì hai cái cây hai bên khá xa, chị Lệ đã dựng một cái giá 3 chân làm trụ đỡ cho bẫy. Dùng thanh ngang làm điểm tựa, chị có thể kéo dàn trông lên không trung. Khi heo rừng dẫm phải bẫy, rơi xuống hố, dàn trông sẽ rơi xuống và đâm vào nó. Nhưng quá trình này cần một bộ phận kích hoạt, vì nếu bẫy không sập hoặc sập quá muộn, heo sẽ chạy thoát. Vì vậy, chị Lệ đã cẩn thận làm một bộ phận kích hoạt và đặt thêm vài thanh tre kích hoạt để tăng diện tích. Nhìn hiệu quả kích hoạt, đúng là đỉnh của chóp. Sau khi đảm bảo bẫy không có vấn đề gì, chị Lệ đã cài đặt lại và dùng lá chuối cùng lá khô để ngụy trang. Để heo đi vào bẫy, chị còn thu thập nhiều lá cây, che chắn hai bên lối đi, chỉ để lại con đường duy nhất đi qua bẫy, một con đường không có lối về. Dĩ nhiên, để phát triển sự nghiệp chăn nuôi, chị cũng không dồn heo vào đường cùng. Chị lại vào rừng làm thêm vài cái bẫy thòng lọng để bắt sống heo. Nếu rơi vào hố trông thì coi như hết cứu, nhưng nếu dính bẫy thòng lọng thì vẫn còn đường sống, chị có thể tiếp tục công việc chăn nuôi của mình. Quan trọng nhất là làm bẫy thòng lọng không tốn nhiều công sức như đào hố. Mất nửa tiếng, chị đã cài xong thòng lọng, ngụy trang bằng lá cây và xếp cành cây xung quanh để dẫn dụ heo. Trong lúc chờ đợi, chị Lệ còn làm một cái cửa cho lán. Căn lán sau khi hoàn thiện trông đẹp hơn hẳn. Nhưng điều khiến chị vui nhất là phát hiện một mạch nước ngầm gần đó. Chỉ cần khơi thông, sau này việc dùng nước sẽ rất tiện. Chị Lệ đã khơi thông nguồn nước và dùng tre dẫn nước về, giờ đây dù là uống nước hay rửa mặt cũng đều rất thuận tiện. Sau một đêm ngon giấc, hôm sau chị Lệ đầy mong đợi. Dù cái bẫy nào có thu hoạch, chị cũng đều vui. Chị đến cái hố bẫy trước, tiếc là nó không bị kích hoạt. Xem lại camera, chị rất tiếc nuối vì heo rừng đã đến nhưng quá cảnh giác nên đã bỏ đi. Nhưng may mắn thay, khi chị đến chỗ bẫy thòng lọng, từ xa đã nghe thấy tiếng heo kêu. Chị vui mừng khôn xiết vì trên thòng lọng đang có một con heo rừng. Nó đang giãy giụa điên cuồng nhưng không thể thoát được. Sau một hồi vật lộn, chị Lệ đã trói được mõm và chân nó lại, sau đó vác về lán. Lần này chị quyết định mang nó về nuôi, phát triển sự nghiệp chăn nuôi. Về đến lán, chị Lệ tạm thời đặt con heo bên trái nhà, rút kinh nghiệm lần trước, chị dùng một sợi dây thừng to để buộc nó lại, không tin là nó còn có thể trốn thoát. Dĩ nhiên, để nuôi heo thì phải có thức ăn cho nó. Chị Lệ nhanh chóng đi chặt một cây chuối, vì ở đây có rất nhiều. Chị dùng dao băm nhỏ ra một đống thân chuối. Nhưng lúc này con heo rất sợ, không dám ăn thức ăn chị cho mà chỉ đứng một góc đề phòng. Chị Lệ cũng không quan tâm nhiều, ếch đã ăn hết từ hôm qua, bữa ăn tối nay phải đi xem mấy cái bẫy đá. Sau khi kiểm tra, có 3 cái bẫy đã sập, nhưng 2 cái là bẫy rỗng. May mắn là vẫn có một cái bẫy bắt được một con chuột núi. Chị thui lông, làm sạch, cắt khúc rồi chiên giòn, lại có một bữa thịt ngon lành. Dù hơi ít, chị chỉ ăn được lưng lửng bụng. Sáng hôm sau, chị Lệ còn có hứng làm một bộ bàn ghế. Chị vác dao ra chặt tre. Chị khoét rãnh ở các góc của những thanh tre làm bàn, còn ở những thanh nối thì khoét lỗ sẵn. Như vậy, các góc có thể dễ dàng bẻ thành 90 độ, các thanh nối cũng có thể dễ dàng gài vào. Sau khi dùng đinh gia cố các khớp nối, khung bàn đã hoàn thành. Về mặt bàn, chị không làm như trước mà khoét rãnh ở cạnh khung, sau đó chẻ nhiều thanh tre mỏng, gài chúng vào rãnh, tạo thành một mặt bàn tre hoàn hảo. Cách làm ghế cũng tương tự, thậm chí còn đơn giản hơn. Cứ như vậy, chị Lệ không chỉ có một ngôi nhà tre mà còn có cả bàn ghế, một cơ ngơi không hề tầm thường ở nơi hoang dã. Làm xong, chị mới vào rừng tre tìm kiếm, hy vọng tìm được một con chuột tre, vì thịt chuột tre ngon hơn thịt chuột núi nhiều, lại còn béo ú, một con là đủ no. Sau một hồi tìm kiếm, chị may mắn phát hiện một cái hang chuột tre. Chị vót một thanh tre nhọn, bắt đầu đào hang. Hang chuột tre ngày càng hiện rõ, nhưng với độ sâu này thì chưa thể bắt được nó. Chị đành phải tiếp tục đào theo hướng của hang. Đào thêm 20 phút nữa vẫn chưa tới đáy, nhưng đã có thể sờ thấy khoang chứa thức ăn của nó, tức là đã gần đến nơi. Chị Lệ càng có thêm động lực, lại hì hục đào. Sau nửa tiếng nữa, cuối cùng chị cũng thấy bóng dáng một con chuột tre sâu trong hang. Bị dồn vào đường cùng, con chuột tre trong hang bắt đầu kêu khè khè, dọa nạt chị. Nhưng nó không ngờ rằng, thấy nó, chị Lệ lại càng phấn khích. Chị dùng tre để khều nó ra, cuối cùng dùng ống tre đè nó lại, rồi một tay tóm gọn nó. Tiếc là con chuột tre này không to như chị tưởng, chỉ khoảng 400 gram. Nhưng thà có còn hơn không, nó cũng to hơn một con chuột núi siêu bự rồi. Cách xử lý chuột tre cũng giống chuột núi, đều phải thui trên than để làm lông, sau đó làm sạch, cắt khúc rồi cho vào nồi nấu. Thêm một ít gia vị, xào qua, trông rất ngon mắt. Hầm khoảng 20 phút, nồi thịt chuột tre thơm nước đã chín. Thịt chuột tre tươi ngon, bổ dưỡng, giàu protein, quả là một món ngon của núi rừng. Bữa ăn này khiến chị Lệ vô cùng sảng khoái. Sau khi ăn no, chị không quên con heo. Lúc này nó đã ngoan hơn nhiều, dù gì cũng đã được chị nuôi cả tuần. Hôm nay ăn ngon, sức lực dồi dào, chị quyết định làm cho nó một cái chuồng, vì con heo trước đây cũng là cắn đứt dây bỏ trốn. Nếu nuôi trong chuồng thì làm sao nó chạy được? Vật liệu làm chuồng vẫn là tre. Chị chẻ tre thành các thanh nan, sau đó đan thành vách. Trước đó, chị đóng các cọc tre to xuống đất để làm trụ. 3 cọc một nhóm, các thanh tre được đan xen kẽ từ dưới lên trên. Bức vách đầu tiên nhanh chóng hoàn thành. Bức vách thứ hai cũng được làm tương tự. 2 bức tường còn lại của chuồng là vách lán và vách đá.
Các bức tường tre cao khoảng 70 cm, tạm thời đủ dùng. Sau một đêm ngon giấc, chị Lệ vẫn muốn tìm thêm thịt. Nhưng mấy cái bẫy đá không có con chuột nào dính. Thế là lần này chị đi xa hơn, đến một con suối. Chị dễ dàng tóm được một con cua đá, sau đó lại phát hiện một con cua đá khác còn to hơn, khiến chị sáng cả mắt. Chị bắt luôn nó và buộc vào dây leo. Liên tiếp bắt được 2 con cua đá, chị đã yên tâm về bữa ăn tối nay. Chẳng mấy chốc, chị lại bắt được thêm một con nữa. Loại cua đá này thịt sạch, vị ngon, chỉ có ở những vùng núi nước cực kỳ sạch mới có. Sau hơn 1 tiếng, chị đã bắt được 5-6 con cua đá, một thu hoạch đầy ắp. Trên đường về, chị không quên kiếm thêm thức ăn cho heo. Một cây chuối non đã bị chị hạ gục. Hiện tại, chị không còn nhiều sắn để cho heo ăn như trước, nên cây chuối non này trở thành thức ăn chính của nó. Dù hơi đơn điệu, nhưng có vẻ nó vẫn chưa ngán. Về cách chế biến cua đá thì rất đơn giản. Chỉ cần bẻ mai, bỏ mang, rồi cho vào nồi luộc là được. Sau khi luộc xong, những con cua đá đỏ au, trông rất hấp dẫn, thịt bên trong ăn rất ngọt. Nhưng chị Lệ lại thích nhai cả vỏ lẫn thịt, nói rằng ăn vậy có thể bổ sung canxi. Nhìn chị ăn thôi cũng thấy ngon. Sau bữa đại tiệc, chị cần phải nghỉ ngơi thật tốt để có sức lực tiếp tục xây dựng sự nghiệp hoang dã của mình. Sau một đêm ngon giấc, hôm nay chị Lệ lại chuẩn bị khai hoang. Cách lán không đầy 100 mét, có một mảnh đất khá bằng phẳng, ít cây lớn. Chị quyết định phát cỏ, biến mảnh đất hoang này thành một khu vườn trồng trọt. Dù diện tích không lớn, chỉ khoảng 30-40 mét vuông, nhưng nếu quản lý tốt, nó cũng sẽ cung cấp không ít thực phẩm cho chị. Vấn đề lớn nhất của đất hoang là thiếu dinh dưỡng. Cách cải tạo của chị là thu thập rất nhiều lá chuối khô, sau đó đốt chúng thành tro. Tro bếp là một loại phân bón hữu cơ rất tốt, chứa nhiều kali, canxi, phosphor và các nguyên tố vi lượng khác, giúp cải thiện độ phì nhiêu của đất. Sau khi tìm kiếm xung quanh, chị may mắn tìm thấy vài cây cải dầu khô. Tách vỏ ra, chị thu được khá nhiều hạt cải dầu. Dù không phải là giống tốt, nhưng số lượng nhiều, cứ gieo đại xuống, lấy số lượng bù chất lượng. Sau này chị cũng có thể tìm thêm cành sắn để trồng. Xử lý xong vườn rau, chị lại thu thập thêm đá và gỗ, làm mấy cái bẫy đá xung quanh vườn, vừa để kiếm thêm thức ăn, vừa để ngăn các loài động vật nhỏ đến ăn trộm hạt giống. Lúc chuẩn bị rời đi, chị kinh hoàng phát hiện một con chăn đang nằm cạnh con chó đang ngủ của mình. Con chó này đúng là ngủ say như chết, không sợ bị chăn nuốt chửng hay sao? Con chăn trông khá hung dữ, liên tục tấn công chị. Nếu không phải ở đây nó được bảo vệ, có lẽ tối nay chị đã thịt nó rồi. Nói đến thức ăn, hôm nay chị may mắn bắt được một con chuột núi ở cái bẫy cũ. Làm sạch xong, chị lại cho vào nồi hầm, tuy trông bình thường nhưng ăn vẫn rất ngon, dù gì ăn thịt vẫn sướng hơn ăn chay. Mấy ngày nay, chị Lệ ngày nào cũng sáng sớm đi tuần tra núi, vừa để kiểm tra bẫy, vừa để đặt thêm. Lần này chị không làm bẫy đá mà làm bẫy thòng lọng đàn hồi bằng dây leo và gỗ, vì trước đây chị đã bắt được 2 con heo rừng bằng loại bẫy này. Hiện tại đã có một con heo, nếu bắt được thêm một con heo cái nữa thì hy vọng phát triển sự nghiệp chăn nuôi sẽ thành hiện thực. Chị còn làm một loại bẫy thòng lọng mới có cửa vào hình chữ U, chủ yếu để bẫy gà rừng và các loại chim khác. Sau khi làm xong 3 cái bẫy, chị lại ra vườn xem, những hạt cải dầu đã nảy mầm, trông xanh mơn mởn. Trong những ngày thiếu thốn, ngay cả những quả dại nhỏ chị cũng không bỏ qua, vì chúng cũng cung cấp năng lượng và có vị chua ngọt khá ngon. Dĩ nhiên, có rừng tre thì không thiếu măng, dù không tìm thấy chuột tre nhưng chị cũng hái được một đống măng. Tiếc là măng mùa này hơi già, sau khi xử lý chỉ còn lại một ít, chị vẫn luộc chúng để loại bỏ vị đắng. Trong lúc chờ măng chín, chị định vào nhà nghỉ ngơi thì giật mình khi rời cái ba lô. Con chăn hôm trước đã lẻn vào lán của chị, có vẻ nó vẫn chưa từ bỏ ý định với con chó của chị. Lần này chị sợ thật sự. Vì không thể ăn thịt nó, chị đành tìm một cái chạc cây, đè vào điểm yếu của nó, sau đó dùng tay tóm gọn, mang nó đi thật xa, đến một khe núi rồi mới thả ra. Quay về lán, chị mới có thể yên tâm ăn bữa tối của mình, thật không dễ dàng gì. Mấy ngày nay, chị Lệ kiểm tra nhiều bẫy nhưng đa số đều không có gì. Duy nhất có một cái bẫy thòng lọng bị kích hoạt nhưng con mồi đã chạy thoát, cắn đứt cả dây leo. Chị đoán đó lại là heo rừng, tiếc hùi hụi. Tuy nhiên, chị lại phát hiện vài cây sắn gần đó, cây nào cũng to. Chị chặt cành rồi bắt đầu nhổ sắn. Nhổ sắn là một công việc tốn sức, nhưng chị Lệ rất khỏe. Chị nhổ được mấy củ sắn rất to, đặc biệt có một củ to như bắp chân, chắc phải trồng mấy năm rồi. Cuối cùng, chị thu hoạch được 7-8 củ sắn. Sau hơn 10 ngày ăn chuối, con heo nhỏ cuối cùng cũng được đổi món. Nhìn nó ăn sắn ngon lành, chắc chắn là hạnh phúc lắm. Đã từng ăn cua đá, chị Lệ vẫn nhớ mãi hương vị của nó. Thế là hôm nay chị lại ra suối tìm. Nhưng vì mấy hôm trước mưa lớn, nước suối dâng cao, không thấy cua đâu nhưng lại thấy cá. Ban ngày bắt cá rất khó, nên chị quyết định làm dụng cụ bắt cá. Vật liệu tốt nhất chính là tre. Chị chặt 2 cây tre, cắt thành các đoạn ngắn, sau đó chẻ mỗi đoạn thành 16 nan, nhưng không chẻ đứt ở cuối. Chị còn chẻ thêm nhiều nan tre mỏng để đan. Chị bắt đầu đan lờ bắt cá, dần dần mở rộng đường kính của lờ. Tay nghề của chị rất khéo, cái lờ đan ra trông rất đẹp. Chị làm 2 cái lờ, sau đó mang ra suối, dùng đá chặn dòng, đặt lờ ở chỗ nước chảy qua, rồi lấy lá cây ngụy trang.
Sau đó chị lội lên thượng nguồn, lùa cá xuống. Kỹ thuật bắt cá của chị cũng không tồi, thậm chí còn bắt được 2 con cá bằng tay. Nhưng đa số cá đều bị lùa xuống dưới. Chẳng mấy chốc, cả 2 cái lờ đều đầy ắp cá. Chị nhấc chúng lên, đổ ra một vũng nước, tổng cộng được hơn chục con, nặng khoảng 1,5 kg. Sau một ngày dài vất vả, thành quả này hoàn toàn xứng đáng. Về đến lán, chị vội vàng nhóm lửa nấu ăn. Chị chiên vàng những con cá đã làm sạch, mùi cá chiên thơm nức, màu vàng óng. Thường ngày chị thích ăn luộc, nhưng hôm nay chị đổi vị, cá chiên ăn thơm ngon hơn. Sau một ngày làm việc, được ăn cá ngon, cảm nhận vị ngọt của thịt tan trong miệng, quả là một sự hưởng thụ tột cùng. Sau bữa ăn no nê và một đêm ngon giấc, chị Lệ lại đối mặt với việc tìm kiếm thức ăn. Lần này, mục tiêu của chị là khoai mỡ và sắn, nhưng lại bất ngờ gặp dấu vết của động vật hoang dã. Thế là chị lại làm bẫy thòng lọng. Lần này chị dùng dây thừng mỏng, có lẽ mục tiêu là con vật nhỏ. Sau khi thử bẫy và ngụy trang, chị làm thêm vài cái nữa rồi mới rời đi. Trên đường về, chị may mắn phát hiện một cây quả dại. Dù quả còn xanh nhưng số lượng không ít. Chị liền thoăn thoắt trèo lên cây như một con khỉ, hái vài quả trông ngon nhất. Dù hơi chua nhưng cũng là thức ăn. Về đến đất, chị gọt vỏ và ăn thử. Quả chưa chín nhưng đã có vị ngọt, 3 phần ngọt 7 phần chua, rất khai vị. Về gần lán, chị kiểm tra vườn rau, cải đã mọc 2 lá, xanh Chị không quên cho heo ăn sắn. Chiều đến, chị đi kiểm tra bẫy. Mấy cái đầu không có gì, nhưng ở cái bẫy cuối cùng lại rất náo nhiệt. Một con gà rừng đã dính bẫy và một con chăn lớn đang ở đó, có lẽ muốn ăn con gà của chị. May là chị đã phát hiện kịp thời. Vì chăn được bảo vệ, chị chỉ đuổi nó đi. Con gà rừng không to, chỉ khoảng hơn nửa ký, nhưng ở nơi hoang dã, đây là một món ăn hảo hạng. Chị mang về, trụng nước nóng làm lông, sau đó chặt nhỏ, nấu một nồi canh gà. Nước dùng ngọt thanh, thịt gà thơm ngon, một bữa ăn đơn giản mà tuyệt vời. Gà ăn xong, xương thì cho chó. Tiếc là mấy ngày nay chị chỉ gặp được một con gà rừng. Để có thêm thức ăn, chị lại phải làm thêm tên cho nó. Vẫn là cách làm cũ, vót nhọn đầu, chẻ đuôi gài lá. Vào rừng, chị may mắn phát hiện một con sóc. Chị giương nỏ, bắn một phát, con sóc rơi xuống. Sau đó, chị lại phát hiện một con nữa ở xa, lại một phát bắn thành công. Hôm nay bắt được 2 con sóc, một thu hoạch lớn. Trên đường về, chị chặt một cây chuối, chỉ lấy phần lõi non nhất, chắc chắn không phải cho heo ăn mà là để nấu món lõi chuối hầm thịt. Chị còn hái thêm vài loại lá thơm. Về đến lán, chị làm sạch sóc, cắt khúc, cho vào nồi hầm cùng gia vị. 20 phút sau, chị cho lõi chuối vào hầm cùng. Mùi thịt quyện với mùi gia vị và mùi lõi chuối, thơm không thể tả. Nhìn nồi hầm đầy ắp, chị Lệ ăn một bữa no nê, sảng khoái. Hôm nay là một ngày vô cùng đặc biệt, là ngày thứ 101 chị sinh tồn một mình nơi hoang dã. Chị quyết định rời khỏi căn lán này, bắt đầu một hành trình 100 ngày mới, quay trở lại ngôi nhà cũ của mình trên núi từ 1 năm trước. Ngôi nhà giờ đã cũ nát nhưng diện tích khá lớn, nếu sửa sang lại sẽ tốt hơn nhiều. Chị không quên dắt theo 2 con heo. Xung quanh nhà cũ có rất nhiều sắn chị trồng năm xưa, một món hời cho lũ heo. Bắt đầu cuộc sống mới, việc đầu tiên chị làm là phát quang cỏ dại, chặt bỏ những cành sắn tùm, khiến không gian xung quanh trở nên thoáng đãng. Sau đó là dọn dẹp bên trong nhà, đặc biệt là cái giường cũ. Mất 2 tiếng, ngôi nhà cơ bản đã được dọn dẹp. Nguồn nước suối cũ vẫn còn, chỉ cần dùng một miếng vỏ chuối là có thể hứng nước uống. Quay lại nơi quen thuộc, chị Lệ biết rõ từng gốc cây ngọn cỏ. Cây đu đủ to lớn đang trĩu quả. Chị chọn một quả ngon nhất, mang về, bổ ra, gạt bỏ hạt rồi bắt đầu thưởng thức. Thịt đu đủ vàng óng, ngọt lịm. Sau khi bổ sung năng lượng, chị vác nỏ đi tìm thịt. Chị phát hiện dấu vết của heo rừng, rất mới. Chị hy vọng có thể tìm cho con heo đực của mình một cô vợ. Nhưng bắt sống heo rừng không dễ. Lần này chị lại đào hố, nhưng không đặt trông, vì muốn bắt sống. Đất ở đây khá tơi xốp, nhưng đào một cái hố đủ sâu vẫn là một công việc nặng nhọc. May mắn là không có đá lớn. Sau khi đào xong, chị dùng cành cây và lá cây ngụy trang. Ngày hôm sau, bẫy đã sập nhưng trong hố không có gì, chỉ có dấu chân heo. Có lẽ hố chưa đủ sâu. Chị đành cho heo nhà ăn một bữa sắn thịnh soạn để bù đắp. Không bắt được heo, chị lại đi làm bẫy đá bắt chuột. Xung quanh đây thức ăn khá dồi dào, có sắn, khoai môn, đu đủ, bưởi, chỉ thiếu thịt. Ngôi nhà cũ có thể ở tạm nhưng không thể ở suốt 100 ngày, nên chị quyết định chặt tre sửa nhà. Chị tháo dỡ phần mái và tường đã mục nát của ngôi nhà lớn, chỉ giữ lại bộ khung gỗ còn tốt. Chị dùng tre làm lại hệ thống kèo, sau đó lợp mái bằng lá cọ. Công việc rất tốn sức, làm cả buổi sáng mới xong một nửa mái nhà. Mệt và đói, chị vác nỏ ra suối uống nước và tìm cá. Chị bất ngờ phát hiện một con chim, liền bắn hạ. Dưới nước lại có cá, chị lại tiếp tục trổ tài bắn nỏ, hạ gục mấy con cá to. Một chuyến đi bội thu, trời đã tối, chị về nhà, chiên cá và nướng chim. Một bữa tối thịnh soạn, ăn xong, chị ngủ một giấc thật ngon. Hôm sau, chị hoàn thành nốt phần mái nhà. Sau đó, chị lại chặt tre làm một cái chuồng heo mới, có cả nền tre và mái lá cọ. Chú heo trông rất thích ngôi nhà mới của mình. Lần này, vợ của nó đã thực sự có.
Chị Lệ đi kiểm tra cái hố bẫy, thấy nó đã sập và lần theo dấu chân của con heo đã thoát ra, cuối cùng đã đuổi kịp và bắt được nó. Có lẽ nó đã quá mệt sau khi thoát khỏi hố. Thế là trong chuồng đã có một cặp heo, một đực một cái. Chúng làm quen với nhau rất nhanh và cùng nhau ăn uống. Chuyện vui chưa dừng lại ở đó, cái bẫy đá của chị cũng đã bắt được một con sóc. Chị lại có một nồi thịt hầm thơm nức. Giờ đây, nhà đã có, chuồng đã xong, một cặp heo cũng đã có, chị Lệ càng có thêm niềm tin vào tương lai phía trước. Hy vọng qua câu chuyện này, các bạn đã có những giây phút giải trí thú vị. Đừng quên bấm đăng ký kênh Sinh tồn cùng Tôm để theo dõi những hành trình hấp dẫn tiếp theo nhé. Xin chào và hẹn gặp lại.